Nếu bạn đang ngồi ở Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh, nơi một cơn mưa có thể đổ xuống vài chục mm chỉ trong vài tiếng, thì rất khó để tưởng tượng ra một nơi mà cả năm trời chỉ mưa khoảng 20 cho đến 50 mm. Đó chính là nhiều khu vực ở Israel, nơi mà hơn 60% diện tích là sa mạc. Nhưng điều gây sốc nằm ở chỗ, trong điều kiện như vậy, quốc gia này vẫn nuôi được khoảng hơn 20.000 tấn cá mỗi năm, mang về tầm 70 triệu đô la Mỹ, thậm chí là còn xuất khẩu ra nước ngoài. Đây là một trong những ví dụ điển hình nhất về việc con người dùng trí tuệ để bẻ cong những giới hạn của tự nhiên. Người Israel, họ giỏi thật. Khi nhắc đến sa mạc, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến một vùng đất vô dụng, không có nước, không có cây, không thể trồng trọt hay chăn nuôi. Nhưng với người Israel, sa mạc không phải là nơi để than thở, mà là một bài toán cần giải. Và điều quan trọng nhất là họ không cố biến sa mạc thành đồng bằng màu mỡ giống như đồng bằng sông Hồng hay đồng bằng sông Mekong. Bởi vì họ hiểu rằng đó là một cuộc chiến tốn kém và gần như không thể thắng nổi. Thay vào đó, họ thay đổi cách đặt câu hỏi. Không phải là làm sao để có nhiều nước hơn, mà là làm sao để dùng tốt nhất lượng nước ít ỏi đang có. Chính sự thay đổi trong tư duy này đã mở ra một hướng đi mới. Bởi vì khi bạn chấp nhận điều kiện tự nhiên, bạn đã bắt đầu tìm cách tận dụng nó thay vì cố gắng chống lại nó. Sa mạc Negev với nhiệt độ có thể lên đến khoảng 40-45 độ C vào mùa hè, hóa ra lại có một lợi thế mà ít người để ý. Đó là môi trường khô, ít mầm bệnh tự nhiên, ít tác động từ bên ngoài. Và khi kết hợp điều đó với công nghệ, Israel đã biến nơi tưởng như chết này trở thành một không gian sản xuất cực kỳ hiệu quả. Để hiểu sâu hơn, hãy nhìn vào lịch sử Israel. Đây là một quốc gia trẻ, chính thức thành lập vào năm 1948 trong bối cảnh tài nguyên rất thiếu tài nguyên, thiếu nước và liên tục phải đối mặt với áp lực an ninh. Trong hoàn cảnh như vậy, họ gần như không có đặc quyền để lãng phí hay thử sai theo công thức thông thường. Chính áp lực sinh tồn này đã tạo ra một văn hóa đặc biệt, mọi thứ phải hiệu quả, phải tối ưu và phải dựa vào khoa học. Người Israel có một tư duy rất rõ ràng, tài nguyên thì thiếu được nhưng tri thức thì không có giới hạn. Và khi tri thức trở thành tài nguyên chính, mọi ngành từ nông nghiệp đến công nghệ đều được tiếp cận theo hướng khoa học ở mức cao độ nhất có thể. Nuôi cá trên sa mạc vì thế không phải là một dự án liều thì ăn nhiều, mà là kết quả của hàng chục năm nghiên cứu, thử nghiệm, thất bại và cải tiến. Nó phản ánh một tâm lý rất đặc trưng, càng khó khăn càng phải sáng tạo của người Israel. Thế thì nước đâu để mà nuôi? Thì một trong những bước quan trọng nhất là việc tìm ra nguồn nước dưới lòng đất. Các kỹ sư Israel đã khoan sâu tới 600 đến 800 mét và phát hiện ra những tầng nước ngầm ấm có độ mặn nhẹ. Với tư duy bình thường thì đây là nguồn nước kém chất lượng, khó dùng cho sinh hoạt hay nông nghiệp truyền thống. Nhưng với Israel đây lại là một điểm khởi đầu của một hướng đi hoàn toàn khác. Để hình dung rõ hơn, bạn có thể tưởng tượng dưới lớp đất khô cằn của sa mạc là những túi nước bị mắc kẹt hàng ngàn, thậm chí hàng chục ngàn năm. Đây là những tầng nước cổ được tích tụ từ thời khí hậu khu vực này còn ẩm ướt hơn. Vì nằm sâu dưới đất, nước này có nhiệt độ cao hơn bình thường, thường dao động ở khoảng 20 đến 40 độ C và bị nhiễm khoáng nên có độ mặn nhẹ. Chính yếu tố ấm cộng mặn này khiến nó gần như vô dụng với cây trồng thông thường, nhưng lại mở ra một cơ hội cho một hướng sản xuất khác. Điểm đáng nói là việc khoan xuống sâu như vậy không hề đơn giản. Chi phí khoan giếng sâu hàng trăm mét rất cao, đòi hỏi công nghệ địa chất và kỹ thuật tiên tiến. Nếu khoan lên mà không dùng được nước thì coi như ném tiền xuống đất. Vì vậy ngay từ đầu, các kỹ sư Israel đã không tiếp cận theo cách thử vận may, mà họ nghiên cứu rất kỹ về cấu trúc địa chất, thành phần nước, nhiệt độ, độ mặn trước khi quyết định khai thác. Đây là một quá trình khoa học bài bản chứ không phải là ngẫu hứng. Và chính tại đây, một bước ngoặt tư duy xảy ra. Thay vì cố gắng biến cái nước kia trở thành nước ngọt, một quá trình tốn kém như khử mặn, câu hỏi ngược lại được đặt. Nếu nước đã như vậy thì sinh vật nào có thể sống tốt trong môi trường này? Câu trả lời nằm ở những loài cá nước ấm, chịu mặn nhẹ. Những loài này vốn có khả năng thích nghi cao nên khi đưa vào môi trường nước ngầm ở sa mạc, chúng không những sống được mà còn phát triển khá tốt. Điều thú vị là cách tiếp cận này gần như là đảo ngược logic của nông nghiệp truyền thống. Bình thường con người sẽ cố cải tạo môi trường để phù hợp với cây trồng và vật nuôi. Nhưng đây là Israel làm điều ngược lại, giữ nguyên môi trường và lựa chọn đối tượng sản xuất phù hợp với nó. Chính sự thay đổi nhỏ trong cách nghĩ này đã giúp họ tiết kiệm được một lượng chi phí khổng lồ, đồng thời biến một nguồn nước tưởng như vô dụng trở thành nền tảng cho cả một ngành nuôi trồng thủy sản giữa sa mạc. Nhưng nếu chỉ có nguồn nước thôi thì vẫn chưa đủ, bởi nước ở sa mạc là thứ cực kỳ quý. Và đây là lúc công nghệ được gọi là AAS, hệ thống nuôi trồng thủy sản tuần hoàn phát huy vai trò. Trong hệ thống này, nước không bị xả bỏ sau mỗi lần sử dụng. Thay vào đó, nó được lọc qua nhiều lớp, từ lọc cơ học, loại bỏ cặn bẩn đến lọc sinh học, sử dụng vi khuẩn để xử lý chất độc. Sau đó, nước lại quay trở về bể nuôi cá và tiếp tục vòng tuần hoàn. Điều đáng nói là hệ thống này có thể tái sử dụng từ 90 cho đến 99% lượng nước.
Nếu so sánh với cách nuôi truyền thống, nơi nước được thay liên tục, thì đây là một bước nhảy vọt về hiệu quả. Nó biến nước từ một tài nguyên tiêu hao thành một tài sản có thể sử dụng nhiều lần. Khi bạn làm chủ được vòng tuần hoàn này, bạn gần như không còn phụ thuộc vào môi trường bên ngoài nữa. Đó chính là chìa khóa để nuôi cá giữa sa mạc. Không dừng lại ở việc nuôi cá, người Israel còn đi xa hơn bằng cách kết hợp nuôi cá với trồng cây trong một hệ thống khép kín của họ được gọi là aquaponics. Nước từ bể cá sau khi chứa chất thải giàu dinh dưỡng được đưa sang khu trồng rau. Tại đây cây hấp thụ các chất này làm sạch nước rồi nước lại quay về bể cá. Toàn bộ quá trình tạo thành một vòng tuần hoàn gần như khép kín, nơi chất thải của hệ này trở thành đầu vào của hệ khác. Điều này không chỉ giúp tiết kiệm nước mà còn giảm nhu cầu sử dụng phân bón hóa học, đồng thời tăng giá trị sản xuất trên cùng một đơn vị tài nguyên. Nhìn rộng hơn thì đây không chỉ là một mô hình nông nghiệp mà là cách tái tạo lại hệ sinh thái tự nhiên trong một không gian nhân tạo. Và chính điều đó giúp Israel duy trì sản xuất ổn định trong một môi trường vốn rất khắc nghiệt. Một yếu tố quan trọng khác là việc chuyển từ nuôi cá ngoài trời sang nuôi cá trong môi trường kiểm soát. Các bể cá được đặt trong nhà, nơi mà mọi yếu tố như nhiệt độ, độ mặn, lượng oxy hay ánh sáng đều có thể điều chỉnh chính xác. Việc đóng khung môi trường như vậy giúp loại bỏ hầu hết các rủi ro từ tự nhiên, từ thời tiết đến dịch bệnh. Mỗi bể cá gần như là một hệ thống độc lập, cho phép kiểm soát chặt chẽ chất lượng và năng suất. Điều này cũng cho phép tăng mật độ nuôi lên cao hơn so với phương pháp truyền thống, từ đó nâng cao sản lượng mà không cần mở rộng diện tích. Và trong bối cảnh đất đai ở Israel không nhiều, đây là một lợi thế cực kỳ quan trọng. Cuối cùng, tất cả những công nghệ này không chỉ để trình diễn mà phục vụ một mục tiêu rất thực tế, đó là bữa ăn. Cá từ trang trại sa mạc được đưa vào hệ thống phân phối và xuất hiện trên bàn ăn của người Israel, từ các món cá nướng truyền thống cho đến những nhà hàng hiện đại. Ở đây công nghệ và văn hóa ẩm thực giao thoa một cách rất thú vị. Một món cá không chỉ là thực phẩm mà là kết quả của một hệ thống khoa học phía sau. Và khi người dân ăn những con cá đó, họ cũng đang tiêu thụ chính thành quả của tư duy đổi mới ở quốc gia của mình. Điều này tạo ra một vòng kết nối giữa sản xuất và đời sống, giữa khoa học và văn hóa. Và chính vòng kết nối đó giúp mô hình này không chỉ tồn tại mà còn phát triển bền vững. Câu chuyện Israel nuôi cá trên sa mạc nếu nhìn từ xa có thể giống như một điều kỳ diệu. Nhưng khi đi sâu vào, bạn sẽ thấy nó là kết quả của hàng loạt những quyết định hợp lý. Từ việc chấp nhận điều kiện tự nhiên, khai thác nguồn nước ngầm, áp dụng công nghệ tuần hoàn, đến việc xây dựng hệ sinh thái khép kín và kiểm soát môi trường. Nói một cách đơn giản, họ không thắng vì có nhiều tài nguyên, mà vì biết cách dùng tài nguyên. Và đó cũng chính là bài học lớn nhất từ câu chuyện này. Không phải nơi nào có điều kiện tốt hơn sẽ thắng, mà là nơi nào biết tận dụng điều mình có tốt hơn. Trong một thế giới ngày càng thiếu tài nguyên, câu chuyện đó có lẽ không chỉ là của Israel, mà là gợi ý cho rất nhiều quốc gia khác, trong đó có Việt Nam. Cảm ơn vì dành sự quan tâm theo dõi cho video này. Nếu thấy hay, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại ở các video kế tiếp.